lesson that I learned made me stronger today. Every move that I make got me paving the way. I don't follow the crowd, I just lead and create. Now I'm building a life that they cannot replace. I've been pushing every boundary, testing my mind. Now I'm stepping in the greatness, leaving doubt behind. Every dream that I chase is becoming divine. Now I'm focused, staying driven, I rise. I can feel evolving, and I'm the version better than before. Becoming something stronger. I don't doubt it anymore. Now I rise, now I grow. Every day I take control. Every level that I reach gets me closer to my goal. Level up, I'm rising higher. Fuel the dream, ignite the fire. No limits, I go beyond. I've been ready all along. Level up, I take control. Every step is toward the goal. I believe in what I've done. I've already won. I've already won. I've already won. Level up, I'm rising higher. Fuel the dream, ignite the fire. No limits, I go beyond. I've been ready all along. Level up, I take control. Every step is toward the goal. Và đội bắt gồm Hao đâu ạ? Mời lên sân khấu để nhận phần thưởng giải nhất. Xin chúc mừng bác có thai cho giải nhất ngày hội trò chơi dân gian ạ. Một lần nữa xin gửi lời cảm ơn đến tất cả 170 nhân viên và tất cả các bạn hỗ trợ viên bên này, âm thanh ánh sáng. Một lời cảm ơn rất lớn đến cái phòng nhân sự và đặc biệt là chị Dương Mậm Kim Thoa, người là chị cả luôn đứng đầu trong tất cả các phong trào. Cảm ơn phòng nhân sự và cảm ơn sự tham gia nhiệt tình của tất cả anh chị em. Every moment. 2, 3, vô! Yeah, yeah, I was made for the pressure, I was built for the fight. Every challenge that I face got me reaching new heights. I don't run from the struggle, I embrace every night. I'm becoming who I am every time that I rise. Every step that I take, got intention behind. Every goal that I set always stays on my mind. I've been shaping my future, now I'm ready to climb. There's a fire in my soul and it's burning with time. I won't stop, I won't break. Every move is what I make. I believe in every step, every risk that I take. I was built for this, I won't quit. Every hit made me legit. Now I'm standing stronger than Một hành trình sau hơn 3 tháng và cuối cùng thì chúng ta cũng đã bế mạc thành công giải Đại hội thể thao Olympiad năm 2026 và tôi thay mặt ban tổ chức rất là cảm ơn ban lãnh đạo của công ty và toàn thể các bạn đồng nghiệp, các vận động viên, những người cổ vũ và các trưởng bộ phận đã hỗ trợ cho giải đấu thành công tốt đẹp. Mặc dù là có những cái niềm vui, cũng có những cái nỗi buồn, tiếc nuối, tuy nhiên là những gì đậm lại đó chính là niềm vui được chơi cùng nhau, được thi đấu cùng nhau. Và cuối cùng tôi xin thay mặt ban tổ chức và xin tuyên bố bế mạc Đại hội thể thao Olympiad năm 2026 và hẹn gặp lại các bạn Olympiad năm 2028.